Chào mừng các bạn đã đến với kênh PT Channel của Thanh Khiêm. Mình là Thanh Khiêm. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn về cách sửa một loại máy đánh nhám. Đây là máy đánh nhám. Tên của máy là Zinli, cái hiệu là EL145A. Đây các bạn, EL145A. Thì cái máy này thì nó không hoạt động được. Đây mình sẽ gắn hơi vào và thử cho các bạn. Cái cục này nó không quay, nghĩa là bên trong theo chẩn đoán của mình thì bên trong máy là bị hư lá gió. Vậy mình sẽ tháo ra để kiểm tra, rồi sẵn tiện mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sửa chữa cái máy này luôn. Các bạn hãy theo dõi. Trong đây gồm 4 lá, nhưng mà cái lá này thì nó bị bể đấy các bạn. Đây, còn đây là lá nguyên. Lá bị bể này thì mình nói chung những lá này cũng đã mòn hết rồi, cho nên mình mà bỏ đi. Và các bạn muốn làm lá mới thì đây, cái miếng mica. Nhưng mà cái máy này thì bạn nên dùng cái miếng mica tầm 1,5 ly, 1,5 ly. Rồi các bạn cứ cắt, đây là mình đã cắt sẵn rồi, tại không làm mất thời gian nên mình đã cắt sẵn 4 lá. Sau đây là mình sẽ lắp vào và kiểm tra coi máy hoạt động ok hay không. Sau đó các bạn lại gắn vào. Đây là cái phần thân của máy. Bạn để ý nó có viên bi nhỏ thì các bạn hãy để đúng khớp của nó nhé. Giống như mình đã trình bày ở máy đánh nhám PA3202 của clip mình đăng trên kênh của mình á. Sau đó các bạn đóng nhẹ nhẹ. Các bạn có thể dùng búa hay là dùng lục giác bự bự. Và cái cốt này thì cũng tầm khoảng 8, nên bạn có thể dùng lục giác 8. Đây, bạn đóng nhẹ nhẹ. Khi bạn đóng ok rồi, bạn đóng vừa thôi, đủ cho máy quay được rồi. Sau đó bạn sẽ gắn vào đây. Hình như mình gắn bị nhầm rồi bạn, để mình mở ra lại. Các bạn lưu ý mình mở như thế nào thì mình gắn vào như thế đấy nha. Đừng có để lộn đầu đuôi. Hồi nãy mình máy nói chuyện cho nên mình để bị nhầm cái phần thân máy rồi. Máy này cũng dễ sửa thôi các bạn. Rồi, nó ra rồi nhé. Đây, mình phải đảo lại.
thế này mới đúng nha bạn. Đây là cái chốt để xíu nữa mình ấy cái rãnh mà nó lọt vào cái rãnh của máy, rãnh của vỏ bọc máy các bạn. Rồi sau đó mình lại phần tiếp theo mình sẽ thử cái máy này. Thì dùng hơi này thì cỡ tầm 8 kg nha các bạn. Để đuôi hơi nó hơi bị lỏng cho nên nó hơi xì ra các bạn. Vòng quay của cái máy này thì 22.000 vòng trên phút đó các bạn. Vâng, vậy là cái máy đã sửa ok nha các bạn. Thì những bạn nào đang học nghề hay đang làm bảo trì nhưng mà chưa có tiếp cận được cái máy này thì các bạn hãy coi như đây là thông tin các bạn tham khảo để biết thêm. Vâng, mình xin chào các bạn, hẹn gặp các bạn trong clip tiếp theo.